các bạn, tôi là giáo sư Y. Chúng ta lại gặp nhau giữa lục địa Nam Cực mênh mông này. Nếu ở phần trước chúng ta đã chứng kiến khoảnh khắc chú chim non chui ra từ vỏ trứng ấm áp, thì hôm nay câu chuyện sẽ bắt đầu từ lúc chú đã là một cục bông xám xịt, đang đứng trước thử thách lớn nhất của tuổi thơ, tự đứng vững trên đôi chân mình. Lúc này, chú chim của chúng ta đã được khoảng vài tuần tuổi. Các bạn hãy nhìn vào lớp lông tơ mịn màng đó. Nó không còn là lớp da đỏ hòn nữa, mà đã là một lớp áo len dày đặc. Nhưng có một sự thật khoa học mà ít người biết. Lớp lông tơ này dù giữ nhiệt rất tốt, nhưng lại cực kỳ sợ nước. Chỉ cần một bông tuyết tan chảy thấm sâu vào da, chú sẽ bị hạ thân nhiệt ngay lập tức. Vì vậy, chú phải học cách đứng. Đôi chân của chú, dù ngắn ngủi và có vẻ vụng về, nhưng lại là một kiệt tác của kỹ thuật chịu lực. Xương chân của chim cánh cụt rất ngắn, nhưng cực kỳ chắc khỏe, giúp chú trụ vững trước những cơn gió có vận tốc lên tới 100 km/h. Khi bố mẹ bắt đầu phải ra khơi tìm cá, chú chim non phải đối mặt với nỗi sợ đầu đời, sự cô đơn. Nhưng tự nhiên không bỏ mặc chú gia nhập vào một nhà trẻ khổng lồ, nơi hàng ngàn đứa trẻ cùng lứa tuổi tụ tập lại. Các bạn hãy quan sát cảnh tượng hùng vĩ này, một biển những cục bông xám xịt đứng san sát nhau. Đây chính là chiến thuật Huddle. Có thể các bạn chưa biết, các nhà vật lý đã nghiên cứu và phát hiện ra rằng khi đàn chim tụ lại, chúng tạo ra một dòng nhiệt động học. Những con ở tâm đàn có thể tận hưởng nhiệt độ lên tới 35 độ C, trong khi bên ngoài là bão tuyết âm 50 độ. Chú chim nhỏ của chúng ta sẽ không đứng yên một chỗ. Có một sự chuyển động chậm chạp, nhịp nhàng. Con ở rìa sẽ từ từ len vào trong, và con ở giữa sẽ bị đẩy dần ra ngoài. Đây là một sự công bằng tuyệt đối của tự nhiên. Không có sự ưu tiên, chỉ có sự đoàn kết để tất cả cùng sống sót qua cơn bão. Sau cơn bão tuyết tan đi, một sự im lặng đến đáng sợ bao trùm lấy toàn bộ bầy đàn. Đây là lúc thử thách thực sự bắt đầu. Không còn là cái lạnh dữ dội của gió rít, mà là sự bào mòn âm ỉ của cơn đói. Các bạn biết không, có những lúc bố mẹ chúng đi biển mất hàng tuần, thậm chí là cả tháng trời mới quay lại. Nguyên nhân có thể do băng tan quá chậm, làm quãng đường ra biển dài thêm hàng trăm km, hoặc nghiệt ngã hơn, họ đã chạm trán với những sát thủ đại dương và mãi mãi không trở về. Lúc này chú chim của chúng ta bắt đầu bước vào một cuộc chiến hóa học âm thầm nhưng cực kỳ khốc liệt ngay bên trong cơ thể mình. Nếu các bạn quan sát qua ống kính, bạn sẽ thấy hàng ngàn chú chim non đứng im lùm như những bức tượng đá tạc giữa sa mạc trắng. Nhiều người sẽ nghĩ rằng chúng đang lười biếng hoặc kiệt sức, nhưng thực tế đó là một chiến thuật sinh tồn đỉnh cao, chế độ ngủ đông trong khi đang đứng. Để sống sót mà không có một hạt thức ăn nào vào bụng suốt nhiều tuần, cơ thể chú chim bắt đầu thực hiện một quá trình cắt giảm chi phí năng lượng tàn nhẫn. Nhịp tim của chú được điều chỉnh xuống mức thấp nhất có thể, chỉ vừa đủ để duy trì các cơ quan nội tạng. Nhưng có một bí mật mà các bạn sẽ phải kinh ngạc. Đó là cách chú chim này tái chế hơi thở để giữ nước. Giữa sa mạc băng này, tuyết thì nhiều, nhưng nước ngọt lại cực kỳ khan hiếm. Việc ăn tuyết để giải khát sẽ làm hạ thân nhiệt và tốn rất nhiều năng lượng để làm nóng lại cơ thể. Vì vậy, gã choai sử dụng khoang mũi của mình như một bộ máy ngưng tụ. Khi chú thở ra, hơi ấm từ phổi sẽ bị các vách ngăn trong mũi giữ lại, biến hơi nước thành những giọt nước nhỏ chảy ngược vào trong. Chú gần như không mất đi một giọt nước nào ra môi trường bên ngoài. Mỗi hơi thở của chú là một sự tính toán chi ly, một sự chắt chiu sự sống đến mức tối đa. Trong khi đó, bên trong những mô mỡ nâu, thứ được ví như những nhà máy nhiệt điện mini, một quá trình đốt cháy calo không ngừng nghỉ đang diễn ra. Các ti thể bên trong mỡ nâu vận hành liên tục để tạo ra nhiệt năng trực tiếp. Đây là một cơ chế sưởi ấm hoàn hảo vì nó không gây ra sự rung rẩy cơ bắp. Các bạn biết đấy, nếu phải run lên vì lạnh, chú chim sẽ đốt sạch năng lượng dự trữ chỉ trong vài ngày. Nhưng nhờ mỡ nâu, chú có thể đứng yên trong bão tuyết mà bên trong cơ thể vẫn nóng hổi như một chiếc lò sưởi, giúp chú bảo vệ bộ não và các cơ quan quan trọng nhất khỏi bị đóng băng. Đặc biệt, trong những ngày đói khát này, bộ não của chúng cũng chuyển sang một chế độ ưu tiên đặc biệt. Nó cắt giảm sự nhạy bén với các kích thích bên ngoài để tránh căng thẳng, nhưng lại tăng cường khả năng nhận diện âm thanh của bố mẹ.
giữa hàng vạn tiếng kêu gào của các gia đình khác, đôi tai của chú vẫn luôn bật radar để chờ đợi một tần số duy nhất. Đó là tần số của sự sống, của bữa ăn mà chú hằng mong đợi. Và ngay cả trong những lúc kiệt sức nhất, bản năng trưởng thành vẫn không ngừng thôi thúc. Trong những khoảnh khắc ngắn ngủi khi nắng ấm hắt xuống, chú chim sẽ bắt đầu một bài tập rèn luyện kỳ lạ, quạt đôi cánh ngắn ngủn vào không trung. Đây không phải là hành động vô nghĩa của một loài chim muốn bay. Những cú quạt cánh liên tục này đang trực tiếp rèn luyện các nhóm cơ ngược đại. Dù chưa một lần chạm nước, nhưng bên dưới lớp da kia, các sợi cơ đang dần biến đổi, trở nên dày đặc myoglobin để giữ trữ oxy. Đôi cánh của chú cũng đang hóa cứng. Các khớp xương ở cánh dần khép chặt lại, không còn linh hoạt để bay, nhưng lại cực kỳ vững chãi để trở thành những chiếc chân chèo bằng thép. Chú đang chuẩn bị cho một cuộc đời mới, nơi chú sẽ không còn đứng im chờ đợi trong sự thụ động, mà sẽ lao đi như một mũi tên để làm chủ vận mệnh của mình dưới đại dương xanh thẳm. Sau những ngày dài đằng đẵng đứng im lìm như những pho tượng để tiết kiệm từng chút hơi ấm, một âm thanh xé toạc bầu không khí tĩnh lặng của băng giá. Đó không phải là tiếng gió rít, mà là tiếng gọi từ đại dương. Bố mẹ đã trở về. Các bạn hãy tưởng tượng, giữa một biển thực thể xám xịt hàng vạn con đang đứng san sát, làm sao những con chim trưởng thành có thể tìm thấy đúng giọt máu của mình? Đây chính là lúc cái radar trong não bộ mà chúng ta vừa phân tích phát huy tác dụng tối đa. Giữa hàng vạn tần số âm thanh hỗn tạp, chú chim non chỉ tập trung vào một âm điệu duy nhất. Một tiếng gọi thân thương đã in sâu vào ký ức từ lúc nó mới chào đời. Lúc này, trên mặt băng diễn ra một cảnh tượng vừa hỗn loạn vừa cảm động. Những con chim bố, chim mẹ với cái bụng căng tròn chứa đầy cá và tôm krill đang lạch bạch tiến vào đất liền. Ngay lập tức, chú chim non của chúng ta bừng tỉnh khỏi chế độ ngủ đông. Nhưng có một điều thú vị mà các bạn sẽ thấy trên màn hình. Chim bố mẹ không bao giờ cho nó ăn ngay lập tức. Thay vào đó, chúng bắt đầu chạy. Và chú chim non tội nghiệp phải dồn hết sức lực lạch bạch chạy đuổi theo sau. Tại sao lại có cuộc rượt đuổi kỳ lạ và có phần nghiệt ngã này? Các nhà khoa học giải thích rằng đây là một bài kiểm tra thể lực tàn nhẫn nhưng cực kỳ cần thiết của tự nhiên. Chim bố mẹ muốn đảm bảo rằng con của mình vẫn còn đủ sức khỏe, sự linh hoạt và khát vọng sống sau những ngày nhịn đói dài hạn. Hơn nữa, giữa hàng ngàn đứa trẻ đói khát khác đang cố tình nhận vơ bố mẹ để xin ăn, cuộc chạy đua này là cách để chim bố mẹ nhận diện chính xác con mình qua tiếng kêu đặc trưng và tốc độ chạy. Nhìn chú chim nhỏ lặc lè đuổi theo bố mẹ trên tuyết, đôi khi vấp ngã chúi mũi rồi lại lồm cồm bò dậy, chúng ta mới thấy khát khao sinh tồn ở nơi đây mãnh liệt đến nhường nào. Khi bài kiểm tra thể lực kết thúc, phần thưởng xứng đáng là những miếng cá tươi ngon được nôn ra từ diều của bố mẹ. Nhưng bữa ăn này không hề yên bình như chúng ta tưởng. Xung quanh luôn có những kẻ trộm thức ăn. Đó là những con chim non mồ mưu hoặc bị lạc bố mẹ. Chúng đã quá đói và sẵn sàng lao vào tranh giành một cách tuyệt vọng. Chú chim nhỏ phải học cách bảo vệ miếng ăn của mình, học cách nuốt thật nhanh trước khi cái lạnh âm độ làm thức ăn đóng băng ngay trên mặt đất. Mỗi bữa ăn tiếp máu như thế này thực sự là một liều thuốc tăng trọng thần kỳ, giúp nó tích lũy lớp mỡ dưới da dày thêm vài cm chỉ trong vài ngày ngắn ngủi. Đây cũng là giai đoạn mà chú chim bắt đầu có những bước đi xa hơn, rời khỏi khu vực trung tâm an toàn của đàn để khám phá thế giới xung quanh. Nó bắt đầu tò mò quan sát những con chim trưởng thành đang tỉ mỉ rỉa lông hay đi lại đầy kiêu hãnh. Chính những bữa ăn kịp thời này đã cung cấp nguồn năng lượng khổng lồ để cơ thể nó chuẩn bị cho một đợt biến đổi sinh học lớn nhất trong đời. Đó là lúc lớp lông tơ xám xịt bắt đầu rụng xuống lả tả, nhường chỗ cho bộ vest tuxedo chuyên nghiệp của một kình ngư thực thụ. Lớp mỡ dày và bộ lông mới sẽ là tấm vé thông hành, giúp nó rời bỏ mặt đất để dấn thân vào đại dương xanh thẳm. Khi những bữa ăn cuối cùng từ bố mẹ thưa dần rồi mất hẳn, gã choai của chúng ta hiểu rằng thời gian được bảo bọc đã kết thúc. Đây là lúc một sự kiện đầy đau đớn nhưng cũng vô cùng kiêu hãnh bắt đầu. Chúng bước vào giai đoạn lột xác toàn diện. Nếu quan sát trên màn hình,
các bạn sẽ thấy lớp lông tơ xám xịt, thứ vốn là chiếc áo ấm duy nhất của chúng suốt mùa đông, giờ đây rụng ra từng mảng lớn như những mảnh rẻ rách. Vẻ ngoài của chúng lúc này trông cực kỳ nhem nhuốc và có vẻ yếu ớt, nhưng thực tế đó là sự hy sinh cần thiết để nhường chỗ cho một bộ vest tuxedo chuyên nghiệp đang âm thầm thành hình bên dưới. Các bạn hãy để ý kỹ cảnh chúng liên tục dùng mỏ rỉa vào vùng gốc đuôi. Đây là nơi đặt một nhà máy hóa chất mini gọi là tuyến dầu Prin. Chúng tỉ mỉ lấy lớp dầu trung thấm này và trải đều lên từng sợi lông mới mọc. Điểm kỳ diệu ở đây không chỉ là sự dày đặc mà là cấu trúc móc nối của bộ lông. Mỗi sợi lông có những mấu nhỏ đan xen vào nhau như một khóa kéo zipper, biến toàn bộ bề mặt cơ thể chúng thành một khối thống nhất, nhẵn thín và cứng cáp. Khi lớp dầu khô lại, nó không chỉ chống nước mà còn tạo ra một lớp màng phản chiếu ánh sáng, khiến chúng ta thấy bộ lông của chúng lấp lánh như được dát bạc dưới ánh mặt trời. Lớp màng này cực kỳ quan trọng vì khi lặn xuống nước, nó tạo ra một lớp đệm không khí giúp giảm lực ma sát, cho phép chúng lao đi như một viên đạn bạc giữa lòng đại dương. Bên cạnh sự thay đổi về vẻ ngoài, bộ xương của chúng cũng trải qua một quá trình đặc hóa để phù hợp với môi trường mới. Khác hoàn toàn với các loài chim bay cần xương rỗng chứa khí để nhẹ, xương của chúng trở nên đặc và nặng như những thanh thép. Sự thay đổi về khối lượng riêng này biến cơ thể chúng thành một quả cân lặn thực thụ, giúp chúng trung hòa lực đẩy của nước. Thay vì phải tốn sức để chống lại xu hướng nổi lên bề mặt, giờ đây chúng có thể lặn sâu hàng trăm mét một cách nhẹ nhàng, tiết kiệm tối đa lượng oxy quý giá trong từng nhịp lặn. Cuối cùng, ngày trọng đại nhất trong cuộc đời cũng đã tới. Những con chim non ngày nào giờ đã tiến ra sát mép băng xanh ngắt. Đứng trước đại dương mênh mông, chúng không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc dấn thân. Cú nhảy đầu tiên là một bước ngoặt vĩ đại, đánh dấu khoảnh khắc chúng chính thức làm chủ vận mệnh của mình. Ngay khi cơ thể chạm vào dòng nước mặn, một hệ thống lọc tinh vi nằm ngay phía trên hốc mắt bắt đầu vận hành. Nó tự động tách muối thừa từ lượng nước biển mà chúng uống vào, rồi cô đặc lại để thải ra qua lỗ mũi, giúp chúng có thể tồn tại nhiều tháng trời trên biển mà không bao giờ bị mất nước. Thậm chí, đôi mắt vốn nhìn hơi kém trên cạn, giờ đây lại trở nên tinh tường một cách tinh ngạc, giúp chúng nhìn rõ từng chuyển động nhỏ nhất của đàn tôm khêu giữa ánh sáng lờ mờ dưới lòng biển sâu. Nhiều năm phiêu bạt giữa những con sóng dữ, gã trai trẻ năm nào giờ đã quay trở về chính nơi mình sinh ra với một bản lĩnh kiên cường. Chúng đứng đó giữa hàng vạn cá thể khác, cất tiếng hót vang dội xuyên thấu không gian lạnh giá. Đó là bản khúc ca của kẻ chiến thắng, một thông điệp sinh học đầy kiêu hãnh gửi tới người bạn đời tương lai về sức mạnh và sự trưởng thành sau bao sóng gió. Khi tìm thấy nhau, chúng sẽ cúi đầu đầy lịch thiệp, bắt đầu một chu kỳ sống mới, tiếp nối vòng lặp vĩ đại của sự sống trên vùng đất băng giá khắc nghiệt này. Vậy là chúng ta đã đi qua toàn bộ chặng đường về cách mà những sinh vật nhỏ bé này chống lại cả một lục địa băng giá bằng những công nghệ sinh học thần kỳ nhất. Các bạn thân mến, gã choi của chúng ta hiện đã thực sự trưởng thành, mọc đủ lông đủ cánh và đã có thể tự mình làm chủ đại dương. Cơn đói năm nào giờ chỉ còn là ký ức, bởi chú đã trở thành một kình ngư tài ba, vượt qua mọi thử thách để tìm lại nơi mình bắt đầu và tìm kiếm một người bạn đời cho riêng mình. Chúng ta đã chính thức thấy chú chiến thắng đại dương và quay về như một người hùng thực thụ. Hy vọng hành trình này đã mang lại cho các bạn những góc nhìn mới mẻ và đầy cảm hứng về sức mạnh vô hạn của sự sống. Nhớ nhấn đăng ký và chuông thông báo để theo dõi những hành trình sinh tồn đầy sóng gió của những sinh vật khác trên kênh nhé. Tôi là giáo sư Wild. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết chặng đường tạo ra một con chim cánh cụt kỳ thú này. Hẹn gặp lại các bạn trong những thước phim tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.